Dạ alo. Alo. Có. Ở Huế. Thế gửi vào thế có gì đâu. Cái này thì đơn giản mà, em gửi hình qua nhé, em gửi hình qua ok em mà gửi đi chứ. Chứ nào không phải cảm đánh dinh độc lập ấy. Bồi nó từ 600 cho đến 1,5 triệu em chừng loại nào. Một 1,5 triệu đó, 1,5 triệu. Chứ chỉ có một con bồi nó phóm của một con chim thí đó đúng không? Đó. 1,5 triệu một con. Nói chung lấn sơ thôi, mới là lấn phá chứ còn lấn nhiều khó lắm. Với lại không, lấn nó khó lắm. Và nó khó. Với hơn nữa mấy cái lấn đồ súng mỏ nó không bê chơi cũng bền lắm đó nè. Rồi gửi qua Zalo hay Facebook, Zalo hay là Viber. Đến số này có Zalo hả? Rồi ok. Alo. Nghe đây. Rồi.